Điều gì sẽ xảy ra nếu chúng ta không nói chuyện trong một năm? Khi bạn cố gắng không nói chuyện trong một ngày, đối với những người ít nói, chuyện này vẫn là khá bình thường, nhưng những ngày tiếp theo cuộc sống của bạn sẽ thay đổi hoàn toàn. Để biểu đạt ý muốn của mình, bạn chỉ có thể dùng tay hoặc động tác. Điều đó khiến bạn rất bồn chồn và khó chịu khi bạn kiên nhẫn trong 1 tháng không nói chuyện. Sau 3 tháng, bởi vì bạn đã quen với việc không nói chuyện, nên thậm chí bạn cảm thấy bản thân có nhiều thời gian hơn để thư giãn và ngẫm nghĩ. Bạn không cần phải cố gắng phải ngậm miệng vào nữa bởi vì bạn đã quen với việc không nói chuyện. Nhưng dần dần bạn nhận ra khuôn mặt mình đã to hơn so với ngày trước, bởi vì cơ mặt của bạn không có được vận động lâu dần mỡ tích tụ trên mặt sẽ khiến nó to ra. Khi bạn không nói chuyện trong 6 tháng, bạn sẽ phát hiện rằng những người xung quanh bắt đầu tránh xa bạn vì miệng bạn bắt đầu có hơi thở nặng mùi. Cuối cùng khi bạn không nói chuyện trong vòng 1 năm thì cơ thanh quản đã bị teo lại, những sợi dây thanh âm sẽ không căng như độ căng bình thường. Khi đó giọng nói của bạn cao hơn, âm mỏng và bạn sẽ phải cố gắng để nói được lưu loát trở lại. Vậy nếu chúng ta ngừng nói chuyện trong 10 năm thì sẽ như thế nào nhỉ?